Xin chào tất cả mọi người quay trở lại với kênh của mình, và chủ đề của video ngày hôm nay đó là làm thế nào để can thiệp một đứa trẻ thành công. Tôi làm nghề với khoảng thời gian không quá ngắn và cũng không quá dài. Điều tôi luôn trăn trở và suy nghĩ là về các phụ huynh của trẻ chứ không phải bản thân đứa trẻ. Tôi cứ suy nghĩ mãi làm cách nào để tôi có thể thay đổi được suy nghĩ của phụ huynh về con họ và về cách dạy dỗ. Nếu làm được điều ấy, tôi tin rằng đứa trẻ đó sẽ can thiệp thành công. Tôi biết cha mẹ đã vất vả khi vừa đi làm vừa kiếm tiền vừa chăm sóc và mất rất nhiều tiền để cho con can thiệp nhưng vẫn không có kết quả. Nhưng không phải vì như vậy mà cha mẹ bỏ cuộc chứ. Chúng ta biết việc can thiệp cho một đứa bé chậm nói đơn thuần thôi đã khó, nhưng với một đứa trẻ tự kỷ, việc ấy lại khó gấp nhiều lần. Muốn đứa trẻ tăng động, kém tập trung, có thể học nói được, trước tiên ta phải kiểm soát, giải phóng năng lượng đang dư thừa trong bé, giúp bé tập trung nghe người nói, thì lúc đó bé mới có thể học nói được, đúng không ạ? Khi một đứa trẻ học một từ mới phải trải qua 4 bước: nghe, hiểu, bắt chước và sử dụng. Nếu bé bỏ qua giai đoạn hiểu mà chỉ bắt chước, theo người nói chỉ là học vẹt, rồi sau đó bé sẽ quên. Vậy thì hãy kiên trì biến những cái bé học thành cái của bé và bé sẽ không bao giờ quên được. Đứa trẻ như một trang giấy trắng, chúng ta dạy cái gì thì trẻ sẽ biết được cái đó. Chúng không có quyền quyết định mình sẽ học cái gì và học như thế nào. Vì vậy, hãy có một quyết định đúng đắn trong việc can thiệp cho con nhé các phụ huynh. Làm nghề được nhiều năm, tôi gặp rất nhiều trường hợp. Trường hợp đầu tiên đó là cha mẹ chưa hiểu về khả năng và bệnh tình của con mình. Cha mẹ không kiên trì để đồng hành cùng con trên một đoạn đường. Cha mẹ đưa con đi khắp các trung tâm, mỗi chỗ học được đôi tháng, không tiến bộ, cha mẹ lại đưa đi chỗ khác, mà không nhận ra rằng con cần thời gian để làm quen, để luyện tập và để phục hồi. Nếu bé nào cũng học 2 tháng là phát triển, là có thể nói được, thì đâu có những trung tâm mọc ra như nấm như thế này để cho các ba mẹ chọn lựa, đúng không nào? Chưa kể là khi cha mẹ đưa con đi hết nơi này tới nơi khác mà bé chưa kịp làm quen, sẽ ảnh hưởng tới tâm lý của bé, khiến cho công cuộc can thiệp càng gặp khó khăn hơn nữa. Trường hợp thứ hai đó là cha mẹ có nhiều kiến thức nhưng không biết áp dụng cái nào với con, hầu như áp dụng hết. Cha mẹ dạy cho con những cái quá xa vời như động vật trong rừng, hươu cao cổ, sư tử, hổ vân vân. Con không áp dụng được vào thực tế cuộc sống nên một thời gian sau thì con sẽ quên hết, về lại số 0. Trường hợp thứ ba đó là cha mẹ quá kỳ vọng vào con. Bé chưa biết nói nhưng đã 5 hoặc gần 6 tuổi. Cha mẹ nôn nóng: chỉ còn vài tháng nữa thôi là con học lớp 1 rồi. Các cô làm thế nào phải cố gắng cho con nói được để con vào kịp lớp 1. Thậm chí là bé chưa sẵn sàng để vào lớp 1, cha mẹ đã vội vàng tìm trường cho con học. Tại sao cha mẹ lại vừa áp lực cho mình và vừa áp lực cho con thế? Cha mẹ mong đợi gì ở con? Cha mẹ muốn gì ở con? Cha mẹ muốn tương lai con sẽ trở thành như thế nào? Đứa trẻ bị ảnh hưởng bởi môi trường mà bé sống. Khi cha mẹ chúng tạo ra một môi trường vui vẻ thì đứa trẻ đó sẽ vui vẻ. Nếu ba mẹ suốt ngày có ủ rũ sẽ tạo ra những đứa trẻ có khuôn mặt và suy nghĩ giống y như vậy. Vì vậy, các ba mẹ của bé muốn con mình phát triển, trước tiên ba mẹ phải thay đổi suy nghĩ về con mình, thay đổi cách chơi, thay đổi cách chăm sóc, thay đổi cách dạy dỗ con. Thứ hai, đó là ba mẹ hãy sáng suốt tìm một nơi can thiệp tốt và cùng hợp tác với họ để giúp con phát triển tốt hơn, thay vì dăm ba bữa lại đổi chỗ học cho con. Thứ ba, đối với các bé có nhu cầu đặc biệt, hãy dạy những cái gần gũi với thực tế cuộc sống của bé, giống như là cha mẹ, ông bà, ăn cơm, đi ngủ, đi chơi, tắm, rồi các bộ phận cơ thể của bé. Tóm lại là chúng ta hãy dạy những cái gì mà gần gũi với cuộc sống của bé để bé có thể áp dụng được vào thực tế cuộc sống. Tôi đã từng chia sẻ rất nhiều những gợi ý để giúp cha mẹ dạy dỗ và rèn luyện cho con tại nhà, nhưng có bao nhiêu phụ huynh làm được như thế? Kiến thức dù có nhiều đến mấy, dù có bao nhiêu chia sẻ từ các phụ huynh và các nhà chuyên môn khác, nhưng nếu ta không biết làm, không biết áp dụng, không kiên trì để thực hiện nó thì kiến thức ấy cũng là vô dụng, thậm chí sẽ biến đứa trẻ thành vật thí nghiệm nữa. Vì vậy, các phụ huynh ơi, hãy thay đổi bản thân mình và sau đó chúng ta sẽ thay đổi đứa trẻ của chúng ta. Hy vọng rằng những cái điều này mình chia sẻ với các phụ huynh sẽ giúp được
cho các phụ huynh phần nào trong cái việc mà can thiệp và dạy dỗ con.